Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya tôi vào Weibo lướt chúng vào bài viết liên quan đến giảm cân. Tôi đã bình luận và gửi loại trà giảm cân mà tôi uống có hiệu quả lên, giới thiệu cho blogger đó. Nhưng lại nhận được một tin nhắn riêng tư nguy hiểm. Nếu uống liên tục 7 ngày, cô sẽ thành một cái xác khô. Đây là đang có người muốn hại cô đó. Nhưng trà này là bạn cùng phòng giới thiệu cho tôi, mà tôi đã uống được 6 ngày rồi. Lúc nửa đêm lướt Weibo, đúng lúc tôi thấy một bài đăng khiếu nại của một tỷ tỷ. Mùa hè đang đến, đã đến mùa mặc váy. Quảng cáo đa dạng các loại trà giảm cân, tầm bốc lên rất đỉnh. Thật sự hiệu quả như vậy, tôi sẽ lắp chim biểu diễn lộn ngược người lại để gội đầu. Người nhàn rỗi như tôi lại thích bắt bẻ người khác. Trực tiếp tag cô ấy vào bình luận, chị gái mong chờ màn trình diễn của bạn. Bạn tôi và tôi cũng đều uống qua loại trà giảm cân làm đẹp này. Đích thân nghiệm chứng đúng là có hiệu quả. Trước đây bạn tôi từng bị béo phì, bây giờ trực tiếp biến thành một đại mỹ nữ xinh đẹp, giống như biến thành người khác vậy. Còn tôi uống nó trong vài ngày, phát hiện da của mình trở nên tốt hơn. Bụng to cũng trở nên nhỏ hơn. Đầu tiên thanh minh, không quảng cáo, không bán hàng. Tôi đã gửi ảnh túi trà lên rồi. Giờ tắt máy đi ngủ. Ban đầu chỉ là tìm niềm vui. Nhưng không ngờ ngày hôm sau, tôi lại nhận được rất nhiều tin nhắn riêng. Trong đó có một người tên Quận. Đã thu hút sự chú ý của tôi. Tiểu tỷ tỷ, con ở đó không? Tiểu tỷ tỷ, gần đây bạn có cảm thấy rất thèm ăn không? Ăn cái gì cũng không có thịt, cả người đều nhẹ nhàng hơn rất nhiều khi tắm bằng nước nóng. Bạn có cảm thấy nóng và ngứa không? Nhưng không thấy chỗ nào có phát ban đỏ, cảm giác này ngày càng mãnh liệt hơn. Và khi thời tiết oi bức, bạn có cảm thấy toàn bộ người không ổn không? Không thở được, nhưng đến bệnh viện kiểm tra lại không phát hiện ra vấn đề gì. Tiểu tỷ tỷ, sao chị không nói gì? Không lẽ đều bị tôi nói trúng hết rồi? Anh ấy gửi liên tiếp mười mấy tin nhắn, càng xem càng làm tôi cảm thấy sợ hãi. Đặc biệt là cái cuối cùng. Nếu bạn thỏa mãn 3 trong những điều đó, vậy thì là có người đang muốn hại bạn. Trong 7 ngày liên tiếp, bạn sẽ biến thành một xác ướp. Chạy đi, nói mà không sợ là giả. Lời nói của anh ấy khiến tôi không khỏi suy nghĩ. Người có thể hại tôi, chắc chắn là bình thường hay cùng xuất hiện ở bên mình. Chẳng lẽ là muốn nhắc nhở mình cẩn thận người bên cạnh. Nhưng tôi là một đứa con gái suốt ngày ở trong nhà. Bình thường ít khi giao tiếp với người bên ngoài. Ngoài đồng nghiệp ra, tiếp xúc nhiều nhất với tôi cũng chỉ có bạn cùng phòng thôi. Nhưng rốt cuộc là ai đây? Căn nhà chúng tôi thuê có tổng cộng 3 cô gái. Bạn cùng phòng Tô Mạn mấy ngày trước đã đi du lịch cùng bạn bè. Sau khi trở về giống như đã hoàn toàn biến thành một người khác vậy. Cô ấy lúc đầu vừa đen vừa béo, đột nhiên trở nên trắng và gầy đi. Sau này chúng tôi mới biết, tất cả là nhờ trong chuyến đi du lịch của cô ấy. Tìm được một theo pharmacy tốt, trà giảm cân làm đẹp. Cô ấy thấy hiệu quả không tồi, đã mua rất nhiều về, sau đó lại giới thiệu cái đó cho chúng tôi. Vì vậy mà nói, uống trà giảm cân làm đẹp đó không phải mình tôi. Nghe nói trong lúc Tô Mạn đi du lịch, trong thời gian đó đã bắt đầu uống loại trà này rồi, và đã hơn 1 tháng rồi. Nếu thật sự có chuyện gì xảy ra thì cô ấy không thể trở về bình an được. Còn một người bạn cùng phòng khác, Tôn Cần, càng là uống trước tôi mấy ngày, cũng hơn 1 tuần rồi. Chúng tôi uống cùng một loại trà, nếu có chuyện thì họ sẽ bị trước. Không có lý do vậy, chỉ có một vấn đề. Ai có thể đảm bảo người tên Quận này đang nói đùa với tôi chứ? Dù sao xã hội này hiện nay có quá nhiều kẻ lừa đảo. Phân tích như vậy, nhưng tôi không coi trọng lời nói của anh ta. Sau đó tôi vẫn như thường lệ. Sau khi dậy sớm sẽ ra ngoài tập thể dục. Nhưng không ngờ là sau khi tôi tập thể dục hơn nửa giờ, ban đầu bầu trời quang đãng, đột nhiên trở nên u ám. Nhìn tình hình như vậy có khả năng sẽ mưa. Hơn nữa, thời tiết ngày càng oi bức. Tôi cảm nhận rõ ràng mình đang không thể thở được nữa. Tôi tìm một cái ghế gần công viên và ngồi xuống. Lại lấy ra một cái bình giữ nhiệt từ trong ba lô nhỏ. Sau khi uống vài ngụm nước, tôi cảm thấy đã dễ chịu hơn rất nhiều. Tôi dùng nước từ bình giữ nhiệt, làm ướt chiếc khăn nhỏ mang theo bên mình, lau một cái lên mặt. Cũng không biết có phải là tác dụng tâm lý không. Ban đầu tôi không cảm thấy có chỗ nào bất thường cả. Nhưng bây giờ tôi cảm thấy toàn thân không thoải mái. Tôi nhìn lên quần áo lên kiểm tra một chút. Không thấy gì bất thường. Những lời của Quận cứ vang vọng trong đầu tôi. Nhưng tôi vẫn không muốn tin. Tôi tự an ủi bản thân mình, chắc chỉ là trùng hợp thôi. Có lẽ là do quá nóng. Nhưng chưa bao lâu, tôi lại cảm thấy rất khó hô hấp, không thở được. Trước mắt toàn màu đen, tôi đã ngất đi. Đến khi tôi tỉnh lại, thấy mình đang nằm trên giường bệnh của bệnh viện. Cô y tá bên cạnh tôi nói, cô tỉnh rồi. Có người đưa cô đến bệnh viện. Người đó vội đi làm nên đã đi rồi.
Cô không có vấn đề gì lớn. Có thể là lúc đó lượng đường trong máu quá thấp nên mới ngất đi thôi. Kết quả kiểm tra đều bình thường. Quan sát thêm một lúc là có thể xuất viện rồi. Đối với kết quả này, tôi vừa mừng vừa lo. 2 lần trùng hợp. Tôi có thể vờ như không có gì xảy ra. Nhưng có quá nhiều sự trùng hợp xảy ra liên tiếp như vậy, làm tôi không thể không chú ý đến chuyện này. Nếu những gì Quận nói là sự thật. Tính thời gian, hôm nay là ngày cuối cùng của thời hạn rồi. Chẳng lẽ tôi thật sự sẽ trở thành một cái xác khô sao? Tôi không cam lòng, cho dù là thật hay giả, tôi cũng muốn biết anh ta có nói dối không. Sau khi xuất viện, tôi tìm một quán cà phê yên tĩnh gần đó, lấy điện thoại ra. Tôi đã gọi điện thoại cho Quận, mà anh ấy đã để lại trên Weibo. Số của anh ấy, bên kia sẽ nghe nhanh thôi. Giọng nói lo lắng của người đàn ông vang lên. Bạn là người, uống cái gì mà trà dưỡng nhan làm đẹp? Là vị tiểu tỷ tỷ đó phải không? Tôi luôn đợi điện thoại của cô. Cô nghe rõ đây. Vì sự an toàn, tôi nói, cô nghe. Đừng lên tiếng, tôi sợ có người theo dõi cô. Lời nói của anh ấy làm trái tim tôi thắt chặt. Mê mơ một tiếng, anh ấy lại tiếp tục nói tôi mặc dù học nghệ không giỏi, nhưng tôi vẫn có thể thấy cô là đang trúng phải cổ độc rồi. Chỉ tiếc là bây giờ sư phụ tôi không có ở nhà. Ngày kia ông mới về. Đúng rồi, nghe giọng nói của cô, uống loại trà đó không chỉ một người mà họ đều không sao. Vậy chỉ có khả năng là họ chỉ hạ cổ với mình cô, mà người hạ độc đang ẩn nấp bên cạnh cô. Hạ loại cổ đó, còn phải thêm một chút máu và xương người nữa. Cô nghĩ lại những người ở cạnh cô. Ai bất thường nhất gần đây? Có ai bị thương không? Dù sao đi nữa, người đó hôm nay nhất định sẽ nghĩ cách để cô tiếp tục uống loại trà đó, bởi vì chỉ có uống liên tục 7 ngày mới có thể thành công. Không phải, cô đã uống được mấy ngày rồi. Đừng nói gì cả, tôi hỏi cô trả lời. Nếu đúng, thì cô chỉ cần mê mơ một tiếng. Anh ấy nói rất nhiều. Tôi còn chưa kịp tiêu hóa. Sau khi dừng một chút, anh ấy lại tiếp tục nói. 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, 4 ngày, 5 ngày. Anh ấy mỗi lần nói một câu, sẽ cố tình dừng lại một chút. Tôi không nói gì cả. Cho đến khi nói đến ngày thứ 5, anh ấy kích động chửi thề xa. Không phải là uống 6 ngày rồi đấy chứ. Tôi bất đắc dĩ mê mơ một tiếng. Anh ấy kêu lên trời ơi. Đây là ý trời, thật sự là ý trời. Như này, cô chờ tin tức của tôi. Nhớ nhé, hôm nay bất kể ai đưa cho cô bất cứ chất lỏng báo cô đều không được uống. Nếu không dù là Đại La Thần Tiên cũng không cứu được cô. Nói xong những điều này, anh ấy nhanh chóng cúp điện thoại. Lời nói của anh ấy khiến tôi không thể bình tĩnh. Tôi nghiêm túc nhớ lại. Người mà mấy nay tôi tiếp xúc nhiều nhất, ngoài đồng nghiệp Tiểu Trương ra, thì chỉ có 2 người bạn cùng phòng của tôi. Nhưng rốt cuộc sẽ là ai đây? Trong lòng tôi bất an quay lại công ty. Vừa ngồi xuống thì có người tới. Đồng nghiệp Tiểu Trương tò mò hỏi, chị Tiểu Mạc, sao bây giờ chị mới tới? Trà sữa em mua cho chị sắp lạnh rồi. Không đường đó, uống sẽ không tăng cân. Tôi vừa chuẩn bị nhận lấy, đột nhiên phát hiện trên ngón áp út của Tiểu Trương có dán vết thương. Tôi chợt nhớ ra những lời của Quận nói, tự nhiên thấy sợ hãi. Tiểu Trương bị thương từ khi nào? Trước đây tôi và đồng nghiệp Tiểu Trương quan hệ cũng bình thường, nhưng gần đây cô ấy đột nhiên trở nên hào phóng với tôi. Thỉnh thoảng mang cho tôi trà sữa gần nhà họ. Tính ra tôi đã uống liên tục mấy ngày rồi. Chẳng lẽ có liên quan tới cô ấy? Nghĩ đến đây, tôi không còn muốn tiếp tục uống nữa. Nhưng tôi vẫn hành động như thường lệ. Sau khi cảm ơn cô ấy, tôi đặt đồ lên bàn, nhanh chóng mở máy tính, giả vờ bận rộn. Chỉ là không ngờ cô ấy không rời đi. Cô ấy ở cạnh tôi tò mò hỏi, chị lẽ nào không phát hiện trà sữa hôm nay có gì khác sao? Em nói chị nghe, đây là sản phẩm mới mà ông chủ nghiên cứu. Em đã nếm thử với họ rồi, hương vị rất ngon đấy. Chị mau thử xem, lạnh rồi thì sẽ không ngon nữa đâu. Nếu đổi thành trước đây, tôi chắc chắn sẽ rất phối hợp để thử. Nhưng bây giờ thấy cô ấy nhiệt tình như vậy, ngược lại tôi có chút sợ. Cô ấy quan tâm như vậy, chẳng lẽ người trước đây hạ cổ với tôi thật sự là cô ấy sao? Tiểu Trương cầm lấy trà sữa nói, thật sự rất ngon. Chị thử đi. Tôi bình tĩnh lại một chút, sau đó nói, trước khi về công ty, tôi vừa uống một tách cà phê. Bây giờ thật sự không uống được nữa. Hay là em tự uống đi. Đúng rồi, tay em bị sao vậy? Lúc nấu ăn không cẩn thận cắt chúng sao? Bây giờ thời tiết nóng rồi, đừng để bị viêm. Cô ấy cười ngượng, đừng lo lắng. Vấn đề không lớn, một vết thương nhỏ mà thôi. Cũng đã mấy ngày rồi, sắp khỏi rồi. Tôi có chút sợ. Chẳng lẽ thật sự là cô ấy? Chị có phải thấy em rất phiền? Họ đều nói xấu sau lưng em, nói em là người suốt ngày bám đuôi nịnh chị, cả ngày mua đồ cho chị uống,
giúp chị làm việc vặt để làm hài lòng chị. Nhưng họ không biết là chị là người đối tốt với em nhất trong cái công ty này. Cho em không hiểu. Chỉ có chị kiên nhẫn giảng cho em. Không giống họ, ai cũng miễn cưỡng kiên nhẫn để chỉ cho em. Em chỉ là muốn làm bạn với chị, cho nên mới muốn đối tốt với chị. Khi cô ấy nói những điều này, cả người như sắp khóc rồi, làm tôi không biết làm gì mới được. Đúng lúc này, người ngồi cạnh tôi Tiểu Hồ cuối cùng cũng đã về rồi. Anh ấy vừa hay nhìn thấy bộ dạng ủy khuất của Tiểu Trương, nên tò mò hỏi, sao thế? Đây là... Tiểu Trương, em lại mua trà sữa cho Tiểu Mạc à? Sao nhìn không nhúc nhích thế? Nếu cô ấy không muốn uống, vậy thì tôi không khách khí nữa. Đúng lúc tôi vừa ra ngoài xử lý tí việc về, đang rất khát. Tôi vừa nghĩ ngăn cản anh ấy, thì anh ấy đã trực tiếp cầm ly trà sữa đó lên uống. Vị ngon lắm. Mua ở đâu vậy? Lần sau tôi cũng muốn đến cửa hàng đó thử xem. Tôi vừa nói tên cửa hàng ra, liền nghe thấy Tiểu Trương giải thích. Sai rồi, không đúng, em sẽ nói cho hai người biết vậy. Chị Tiểu Mạc, gần đây uống đều là trà sữa mà em đã tự làm. Công thức độc quyền, bên ngoài không mua được. Nếu anh muốn uống thì nói em biết. Về em sẽ làm cho anh. Nhìn cô ấy rất vui vẻ. Chẳng lẽ là tôi nghĩ nhiều, nghĩ oan cho cô ấy. Tôi tưởng chuyện này đã qua rồi. Nhưng không ngờ khi còn 5 phút nữa là tan làm, Tiểu Trương lại tìm tôi. Cô ấy mang vẻ mặt thần bí nói, chị, tan làm xong có rảnh không? Em tìm được một quán ăn khá ngon. Chúng ta đi ăn thử xem. Thấy cô ấy niềm nở như vậy, tôi lại càng cảm thấy sợ hãi. Tôi lắc đầu, rồi nói, hôm nay thì không được. Hôm khác đi, bây giờ chị đang buồn ngủ. Lát nữa tùy ý đặt đồ là được. Không phải này em hỏi chị sao đi muôn ư? Thực ra là chị đang không khỏe, đến bệnh viện kiểm tra. May mà giờ làm việc của công ty chúng ta tương đối muộn, thời gian tự do hơn thật là nhiều. Khách hàng thì giục làm, chị còn phải làm việc nữa. Cô ấy không chút quan tâm, tiếp tục nói, chị, nhìn chị buồn ngủ như vậy, hay là em làm thêm chút gì cho chị uống nhá. Em nhớ trong phòng trà còn một ít cà phê, em sẽ đi pha cho chị một ly. Cũng không đợi tôi đồng ý, cô ấy đi về hướng của phòng trà. Tôi thực sự sợ, vội vàng thu dọn đồ đạc tan làm sớm. Khi tôi lên taxi, nhận được điện thoại của cô ấy. Chị đi đâu vậy? Cà phê đã pha xong rồi. Em để ở trên bàn của chị, nhớ uống nhé. Tôi giả vờ rất thoải mái nói với cô ấy, Tiểu Trương, bây giờ chị không còn ở công ty nữa, và đừng lãng phí ly cà phê đó. Vừa rồi khách hàng gọi điện thoại, bảo chị qua đó để nói chi tiết cụ thể hơn. Chị đang bận. Mấy ngày nữa mời em đi ăn một bữa lớn. Thế nhá. Chị đợi tí. Tôi biết cô ấy có lời chưa nói hết, nhưng tôi thực sự sợ cô ấy lại quấy rầy tôi. Trước khi cô ấy còn chưa kịp nói, tôi đã cúp máy rồi. Về tới nhà, tôi vừa mở cửa ra, thấy bạn cùng phòng Tô Mạn đang ngồi đó xử lý vết thương của bản thân. Tôi ngạc nhiên, cô ấy sao lại bị thương chứ? Cô ấy nghiêm túc quá, nên không để ý tới tôi đã về. Tôi từ từ đến gần cô ấy. Sau khi nhìn rõ, tôi nhịn không được phải lấy tay bịt miệng lại. Vết thương trên cánh tay cô ấy có chút sợ, giống như bị dao cứa vào vậy. Nhìn có chút đáng sợ. Thật kỳ lạ, trước đây cô ấy sợ đau nhất. Không cẩn thận bị bỏng một chút, cô ấy có thể ở đó kêu rất lâu. Nhưng lần này vẻ mặt của cô ấy lại rất bình tĩnh, khéo léo lau thuốc cho mình, thậm chí còn không nhăn mày. Tôi nhìn cô ấy như mất hồn, chẳng lẽ người hạ cổ với tôi là cô ấy? Cô ấy nhìn thấy tôi đứng ở ngoài cửa. Sau khi phát hiện ra tôi, cô ấy ngạc nhiên cười bất đắc dĩ với tôi. Cậu về rồi à? Sao hôm nay về sớm vậy? Ăn cơm chưa? Tớ đang hầm canh xương, đang đợi các cậu đi làm về ăn cùng nhau đây. Tôi buộc mình phải bình tĩnh lại, giả vờ như vừa về đến nhà, cười hỏi cô ấy, cậu đang làm gì vậy? Cần giúp gì không? Không sao đâu, chỉ là một vết thương nhỏ thôi, vấn đề không lớn. Cậu mau đi rửa tay đi, chúng ta cùng nhau uống canh. Tớ nói cậu biết, hôm nay tớ đã lên mạng nghiên cứu rất lâu, mới quyết định làm thử đó. Cậu coi như là may mắn có thể được ăn đồ tớ nấu đấy. Dáng vẻ như vậy của cô ấy, không nhìn ra có vấn đề gì. Tôi bối rối nhìn cô ấy, lắc đầu với cô ấy, không đâu, hai cậu uống đi, tớ còn rất nhiều việc phải xử lý, đi làm trước đây. Cô ấy trước đây sẽ không ép buộc mình làm những việc mà mình không thích, nhưng lần này cũng không biết là chuyện gì nữa. Cô ấy biết rõ là tôi không muốn uống, còn làm nũng với tôi, đừng mà. Canh đó là mình đã nấu mấy tiếng đó, ngon lắm, cậu cho tớ tí mặt mũi đi, thử một ít xem sao. Công việc quan trọng, nhưng sức khỏe cũng rất quan trọng. Uống gì không? Sẽ không làm mất nhiều thời gian của cậu. Như vậy đi, cậu đi tắm trước, tớ sẽ múc canh ra cho cậu.
Đợi sau khi cậu tắm xong thì có thể uống được luôn rồi. Phản ứng đầu tiên của tôi là trông cô ấy rất khác thường. Có thực sự là những gì tôi nghĩ không? Bạn cùng phòng bắt tôi uống canh của cô ấy, lúc tôi không biết phải từ chối như nào. Điện thoại trong túi đột nhiên đổ chuông. Tôi xin lỗi Tô Mạn và nói, xin lỗi. Thật sự không có thời gian, điện thoại của khách hàng gọi đến. Tôi nghe điện thoại trước mặt cô ấy. Từ tổng. Tôi vừa nói vừa về phòng của mình. Tay còn lại thì khóa cửa. Sợ có người nghe lén, tôi đứng sát vào cửa nghe động tĩnh bên ngoài. Không có gì bất thường, tôi mới nói với người bên kia điện thoại. Điện thoại của anh đến thật đúng lúc. Sao rồi, có phải có tin tức mới gì không? Bên kia điện thoại, giọng nói của Quận truyền đến. Tôi đến để nói cho cô một tin tốt đây. Sư tỷ tôi, tỷ ấy bây giờ cũng sống cùng thành phố với cô. Sư phụ nói cô nên tìm tỷ ấy trước. Tỷ ấy sẽ có cách để khống chế cổ trùng đó. Cô ghi lại số điện thoại của tỷ ấy. Số 13, Quận tiên sinh để lại số điện thoại. Tôi lại thấy có chút quen tai, nhưng tôi không nghĩ nhiều về thế. Sau khi anh ấy nói với tôi vài câu đơn giản, rồi cúp máy. Tôi gọi theo số điện thoại mà anh ấy đưa gọi đi. Chờ rất lâu, bên kia điện thoại vẫn không ai trả lời. Tôi không quan tâm. Sau khi để lại tin nhắn cho người đó, tôi lại bắt đầu bận rộn làm việc. Bận rộn một lúc sau, tôi mới phát hiện thời gian không còn sớm nữa. Đã 11:30 pi rồi. Tôi thở dài, đói quá. Còn nửa tiếng nữa là hết ngày. Chỉ cần có thể qua được 30 ti nữa là có thể an toàn rồi. Không ngờ lại phát sinh sự cố. Chính lúc tôi đang định uống nước, đột nhiên phát hiện mấy hôm trước mua đồ ở bên ngoài có một chai nước khoáng chưa mở. Bị người giở trò. Trước đây tôi sẽ dùng rất nhiều sức để vặn nắp chai, cũng không nhất định có thể mở được. Nhưng lần này, tôi không dùng quá nhiều sức mà có thể mở ra được dễ dàng. Tôi không dám uống. Tôi chuẩn bị trực tiếp ngủ. Dù sao nhịn qua hôm nay là được rồi. Nhưng lúc vào này, tôi đột nhiên ngửi thấy mùi cháy. Tôi mở cửa thì thấy nhà bếp đang cháy. Lửa không nhỏ. Tôi vừa dập lửa vừa hét lên, cháy rồi. Cháy rồi, Mạn Mạn cầm mau ra dập lửa. Nhưng tôi đã hét rất lâu mà cả hai người họ đều không ra. Khói ngày càng lớn, làm cho nước mắt tôi trào ra. Lúc này tôi mới nhận ra có gì đó không ổn. Tôi vội vàng mở cửa gần tôi nhất, cửa phòng ngủ của Tôn Cầm, bên trong không có ai. Tôi lại mở phòng ngủ qua Tô Mạn, vẫn không có ai trong phòng ngủ. Muộn thế này rồi, họ đi đâu rồi? Lửa ngày càng lớn, không kịp nghĩ nhiều, tôi đi vào phòng tắm và tẩm ướt khăn, che mũi và miệng lại, đi ra ngoài. Sau khi ra ngoài, tôi lập tức gọi 119 để được giúp đỡ. Nhưng ngay cả khi tôi chú ý, cũng không thể tránh khỏi bị khói làm nghẹt thở. Tôi ngồi bên ngoài ho suốt. Đột nhiên có người đưa tới một chai nước khoáng. Tôi không nghĩ gì mà đã cầm lấy nó, uống ngụm to xuống. Sau khi cảm thấy tốt hơn, tôi mới chậm rãi ngẩng đầu lên. Khi tôi định cảm ơn người đó, thì tôi thấy một người mà tôi không thể ngờ tới. Nụ cười của tôi lập tức đóng băng. Hai người bạn cùng phòng đột nhiên không thấy đâu, lại xuất hiện trước mặt tôi. Mà tôi vừa rồi vội quá đã quên mất lời của Quận tiên sinh nói. Uống nước mà họ đưa. Tôi ngây ngốc ngồi im một chỗ. Tố Mạn phát hiện bất thường. Cô ấy tò mò hỏi, Tiểu Mạc, sao cậu lại thành bộ dạng như này? Chúng tớ tưởng rằng là cậu đã ngủ rồi nên không gọi cậu cùng nhau đi ăn. Không đúng, đây là mùi gì vậy? Trời ơi, thì ra là nhà chúng ta đang cháy. Cô ấy vừa định xông vào đó thì bị Tôn Cầm giữ lại. Cậu làm gì vậy? Tình huống bây giờ cậu không thể vào được. Chỉ cần người không sao là được. Tôn Cầm bình tĩnh hỏi tôi, Tiểu Mạc, cậu đã báo cảnh sát chưa? Có bị thương không? Hay là chúng tớ đưa cậu tới bệnh viện kiểm tra xem? Hồi phục tinh thần lại, tôi mặt cứng đờ nói, may mà các cậu về rồi. Đúng rồi, cảm ơn chai nước của cậu Mạn Mạn, tớ đang chót rồi. Tôi luôn chú ý tới thái độ của Tô Mạn. Cho dù là thật sự sẽ xảy ra chuyện, tôi cũng phải làm rõ chuyện này.